Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Ký túc xá vừa tắt đèn, tôi nghe thấy bạn cùng phòng Đình Đình lại giơ ông lên. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Mỗi đêm trong nửa tháng, toàn bộ thân trên của hắn bị ông che chắn nghiêm ngặt. Trông rất kỳ lạ. Tôi lấy điện thoại chụp trộm ảnh cho bạn thân. Bạn cùng phòng gần đây rất lạ. Bạn thân sớm gửi tin nhắn. Bạn cùng phòng này của bạn là một con hầu kiêu ngạo, ngủ với chiếc ông. Là sợ người khác phát hiện thân thể hắn thấm nước. Trong lòng tôi đã nghĩ đến khoảng thời gian gần đây rồi. Trong ký túc xá lúc nào cũng ướt đẫm, làm sao lau cũng không sạch được. Chuyện này tôi còn hỏi quản lý xem xét qua. Người quản lý nói bây giờ Nam Thiên ẩm ướt nặng nề. Phòng ngủ ẩm ướt là bình thường, nhưng trường chúng tôi ở phía Bắc. Ở đâu ra vậy? Trở về Nam Thiên, ngay khi tôi đang suy nghĩ, bạn thân lại gửi tin nhắn. Hắn định tìm người thay thế trong ký túc xá của các bạn. Nhớ được nhìn thẳng vào mắt cô ta, nếu không sẽ biến thành thế thân của hắn. Xem xong tin nhắn của bạn thân, đầu tiên tôi sợ đến run rẩy, nhưng trong suy nghĩ chuyện quái dị này nghe có vẻ không đáng tin cậy lắm, cho nên tôi cũng không hoàn toàn tin lời bạn thân nói. Nghĩ đến đây, tôi lại trả lời bạn thân là không thể được. Bình thường cô ấy trông không khác gì người bình thường. Đó là ngụy trang của hắn. Bây giờ cô ấy đang chọn người thay thế phù hợp. Tất nhiên sẽ không bị lộ. Nếu bạn không tin, ngày mai đến sân chơi lấy một nắm đất, nhẹ nhàng nhét dưới gối của cô ấy. Đến lúc đó hắn sẽ lộ nguyên hình. Mặc dù cảm thấy bạn thân nói lời này không đáng tin cậy, nhưng sự thật luôn đúng. Trưa ngày hôm sau, tôi nhân lúc bạn cùng phòng đều đang ăn cơm, về đến ký túc xá sớm, lấy đất đào ở sân chơi sáng nay ra, lặng lẽ đặt dưới gối của Đình Đình. Chờ đến tối sau khi tắt đèn, Đình Đình lại mở bung ông che phần thân trên. Tôi không dám ngủ, luôn lặng lẽ quan sát hắn. Sự thay đổi có thể đợi gần 2 giờ. Đình Đình sửng sốt, một chút động tĩnh cũng không có. Nước đâu ra? Xem ra bạn thân nhất phần lớn là đang lừa tôi chăng? Đợi đến ngày mai tôi nhất định phải nói rõ với cô ta. Nhưng đến nửa đêm sau, tôi cảm thấy ai đó đang kéo cánh tay tôi, và sức mạnh rất lớn. Tôi rất khó chịu khi ngồi dậy, chuẩn bị mắng đối phương có bệnh. Mở mắt ra, vừa vặn đối diện với 4 mắt của Đình Đình. Đôi mắt cô ấy nhìn thẳng vào tôi, giống như đang nhìn con mồi. Tôi đã sợ hãi. Những gì bạn thân nói trước đó, hắn không phải là hầu nước thật chứ? Làm sao bây giờ? Tôi đã nhìn thẳng vào mắt cô ta rồi. Điều này có nghĩa là tôi sẽ trở thành người thay thế cho cô ta. Nhưng tôi vẫn giả vờ bình tĩnh, cố tình giả vờ tức giận hỏi: hơn nửa đêm bạn kéo tôi làm gì? Dưới gối, tôi không biết ai nhét đất vào. Không khí biến thành nước bùn. Tôi có thể qua đêm với bạn không? Nói đi. Cô ta cười tê tét, nhìn tôi còn sợ hơn. Ngủ với tôi đi. Đây là nhịp điệu muốn làm tôi buồn. Tôi liếc nhìn giường hắn. Nước bùn của Nhiên chảy xuống giường, trông nó rất bẩn. Sao rồi? Nói đi. Hắn đặt một bàn tay lên vai tôi. Cảm giác thê lương đó khiến tóc tôi dựng đứng ngay lập tức. Tôi lắp bắp nói có. Cậu tự ngủ đi, tôi phải đến sân tập chạy buổi sáng. Nói xong tôi cũng không đợi cô ta trả lời. Nó chạy thẳng ra khỏi ký túc xá. Ra ngoài ký túc xá, tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra gửi tin nhắn cho bạn thân. Làm sao bây giờ? Tôi vừa nhìn thẳng vào mắt cô ta. Hắn có thể bắt tôi làm người thay thế không? Bạn thân tôi nhanh chóng trả lời tôi một chữ. Nhìn thấy chữ này của bạn thân trả lời, trái tim tôi nói thẳng đến cổ họng. Bạn đã nhìn thẳng vào mắt cô ấy rồi. Hắn sẽ đến lấy tên bạn sớm thôi. Hãy nhớ chú ý đến thời tiết trong những ngày này. Khi trời mưa, ngay cả Thiên Vương lão tử đến cũng không cứu được bạn. Tôi ngất rồi. Khóc gửi tin nhắn cho bạn thân. Vậy sao giờ? Tôi phải đợi ở đây sao? Đừng lo lắng, cô ấy sẽ không dám làm điều đó trong một thời gian. Hầu nước trôi dạt phải tương ứng với thời gian và phương hướng, miễn là bạn tìm ra lỗ hổng của hắn trước đó. Có thể đánh bại cô ta chỉ trong một cú đánh. Nhưng làm thế nào tôi có thể tìm ra lỗ hổng? Nhìn thấy cô ta tôi đều xuống muốn đánh. Bất kỳ ma quỷ đều sợ cành cây đào. Miễn là bạn tìm thấy cành cây đào và đánh vào cô ta, có thể làm tổn hại rất nhiều âm khí của hắn. Như vậy, nó có thể trì hoãn thời gian cô ta đuổi theo bạn làm người thay thế. Bạn bảo tôi đánh hắn, tôi không dám. Bạn phải làm thế. Một là dành thời gian cho tôi, để tôi có thể tìm ra cách cứu bạn. Thứ hai, nếu bạn không làm thế, cái kết chỉ có một. Sau đó tôi đợi đến sáng mới về ký túc xá. Sau khi trở về ký túc xá, tôi tìm thấy giường của mình đã được dọn dẹp sạch sẽ rồi. Một người bạn cùng phòng khác của tôi xem tôi đã trở lại.
nói rằng bạn xem người ta Đình Đình tốt bụng như thế nào, giúp bạn dọn giường. Bình thường giường của bạn giống như cũi chó, bạn thấy đấy, bây giờ hoàn toàn mới. Tôi không có tâm trạng để nghe cô ta nói đùa. Tất cả những gì tôi nghĩ đến là đêm qua, cảnh bên giường tôi. Giây tiếp theo, vai tôi đột nhiên bị người ta vỗ. Tôi quay lại nhìn, hóa ra là Đình Đình. Tôi sợ đến nỗi vội vàng lùi lại 2 bước. Một bên nhẹ nhàng nhìn tôi bị dọa rồi, nói cho tôi biết chuyện gì đang xảy ra. Bạn gặp quỷ hả? Không sao, hôm qua thật xin lỗi. Làm cho bạn ngủ không ngon. Đây là ý định nhỏ của tôi. Bạn đừng từ chối nhé. Nhìn thấy bánh Đình Đình mua cho tôi đã làm ầm ĩ lên trong lòng. Cái bánh ngọt này ai dám ăn? Nhưng giây tiếp theo, một người bạn cùng phòng khác từ bên ngoài trở về. Thúy Hoa đi vào, nhìn thấy bánh Đình Đình mua, trực tiếp lấy từ tay Đình Đình rồi nuốt lớn. Hay đấy. Đình Đình, bạn mua chính xác là hương vị tôi thích ăn. Đúng rồi, trần nhà phía trên bạn còn bị rò rỉ nước không? Lần trước đã phản ánh với dì quản lý rồi. Dì ấy nói phải đợi vài ngày. Hãy để tôi vượt qua trước. Tôi nghe trong mây mù. Trong tiềm thức hỏi cái gì bị rò rỉ nước. Là trần nhà phía tầng trên của Đình Đình bị rò rỉ nước. Phản ảnh với ký túc xá lâu như vậy cũng không ai quan tâm. Làm cho Đình Đình mỗi ngày đều chống ông ngủ. Nếu đổi lại tôi phải khiếu nại với hiệu trưởng. Sau khi Thúy Hoa nói xong, nhìn vào trần nhà của cô ấy, quả nhiên có chút rò rỉ nước. Biết lý do Đình Đình mở ông, tôi thầm nghĩ tình cảm sâu đến tận Đại Ông Long. Ngay lúc này, bạn thân lại gửi tin nhắn cho tôi. Bạn có tìm thấy cây đào nào không? Nhìn thấy bạn thân còn bảo tôi tìm cành gỗ đào, tôi liền tức giận trả lời đến trình độ của bạn không được. Bạn cùng phòng của tôi rõ ràng là người. Còn nói hắn là hầu nước. Hắn mỗi ngày cầm ông, bởi vì trần nhà phía trên cô ta bị rò rỉ. Nếu không phải hôm nay bạn cùng phòng giải thích cho tôi đoán bạn thực sự coi tôi như một kẻ ngốc. Bạn thân nửa ngày không trả lời tin nhắn, tôi tưởng cô ta chỉ sợ không dám nhắn lại. Không ngờ vào buổi trưa, hắn đột nhiên lại gửi tin nhắn nói với tôi, bạn cùng phòng của bạn chắc chắn có vấn đề, chắc hắn đã tìm thấy gì đó, sẽ cố tình biểu hiện trước mặt bạn. Hãy để bạn mất cảnh giác, tôi vừa cho bạn một quẻ, cho thấy tối nay bạn sẽ gặp nguy hiểm. Nhớ đêm nay đừng cô đơn. Tôi bị những lời này của cô ta làm cho mất cảnh giác, nhưng nhìn lên thì thấy Đình Đình đối diện, trông cũng không có gì khác thường. Vì vậy tôi trả lời, bạn có nghĩ nhiều không? Hắn là một người bình thường. Nếu bạn không tin, lấy một cuốn sách và viết 6 chữ chân ngôn bên trong, sau đó lại đến phơi nắng một chút. Sách hấp thụ phong thủy của nước, ma quỷ không thể chạm vào, một cái chạm sẽ làm bỏng tay cô ta, hơn nữa sách cũng sẽ để lại màu đen. Tôi lại xem tin nhắn. Tôi quyết định thử lại. Sau đó, tôi sẽ viết một cuốn sách 6 chữ. Lấy được rồi. Buổi trưa sau khi tan học về phòng ngủ, tôi tìm thấy Đình Đình và nói, cảm ơn vì chiếc bánh mà bạn đã gửi cho tôi sáng nay. Mặc dù để Thúy Hoa cướp đi rồi, nhưng tôi vẫn rất cảm ơn bạn. Cuốn sách này coi như là món quà của tôi. Đây là cuốn sách yêu thích của tôi. Hy vọng bạn thích. Nói xong tôi liền đưa sách cho Đình Đình. Nhưng khi bàn tay của Đình Đình vừa chạm vào quyển sách, cô ta hét lên và lùi tay lại. Trong sách lúc này cũng in có mấy dấu ngón tay màu đen. Xem lại Đình Đình. Lúc này sắc mặt hắn trở nên vô cùng khó coi và nhìn chằm chằm vào tôi bất động. Điều này làm tôi sợ. Bạn thân nói đúng, Đình Đình này thật là ma quỷ. Sau đó tôi giả vờ lo lắng hỏi Đình Đình, có chuyện gì vậy? Không sao chứ? Chỉ là chặt cổ tay thôi. Sau khi nói xong, Đình Đình nhìn tôi bất động. Lúc này trong ký túc xá chỉ có hai chúng ta. Cô ấy sẽ không làm điều đó ngay bây giờ, phải không? Không, tôi phải chạy. Nghĩ đến đây tôi nói với Đình Đình cái gì đó. Tôi sẽ đến bệnh xá, lấy cho bạn một ít thuốc mỡ chấn thương. Nói xong tôi liền chạy ra khỏi ký túc xá. Sau khi chạy ra khỏi ký túc xá, tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho bạn thân. Bạn nói đúng, cô ấy thực sự bị sợ nước. Bây giờ thì sao? Tôi sẽ không ngòm chớ. Đừng lo lắng, mặt trời rất cao vào buổi trưa. Sức mạnh của hắn yếu, không dám đi ra. Bây giờ bạn nhanh chóng đi tìm một cây đào, nhặt vài cành cây và mang theo trên người đi tìm cô ta, đánh cho âm khí rò rỉ ra ngoài. Tối nay không thể ra tay với bạn được. Xem xong tin nhắn của bạn thân, tôi bắt đầu lo lắng. Bởi vì trường chúng tôi căn bản không có cây đào. Tôi phải tìm cây đào ở đâu đây? Khi tôi lo lắng, bạn cùng phòng nhẹ nhàng đi tới sợ khóc. Bạn làm sao vậy? 2 ngày nay sao luôn mất hồn vậy? Không có gì, đây không phải là tôi tham gia diễn kịch của trường sao? Nhưng thiếu một đạo cụ. Bây giờ tôi đang lo lắng. Bạn thiếu gì? Nói đi. Cần một cành đào. Ha ha, tôi cứ tưởng bạn lo lắng về điều gì đó. Cái quái gì vậy? Hóa ra chỉ là cành cây đào. Cái này, trong rừng nhỏ phía sau trường cao đẳng nông nghiệp bên cạnh có rất nhiều. Bạn đến đó tìm là được rồi. Sau khi nghe những lời nhẹ nhàng, tôi chợt nhận ra. Đúng rồi, làm sao tôi quên được chuyện này. Sau khi lấy được cây đào, tôi trở về ký túc xá. Lúc này Đình Đình đang ở trước bàn xem sách. Tôi cẩn thận tiến lại gần hắn, đang chuẩn bị cầm cành cây đào lên và mở ra cho anh ta. Không ngờ sau lưng Đình Đình lại như có đôi mắt dài.
Cậu làm gì vậy? Nghe được lời này, tôi sợ đến mức không dám động đậy. Có thể nghĩ đến bạn thân nói chính vũ khí này có ích. Sức mạnh hiện tại của cô ta yếu nhất, không thể đánh tôi. Thế là tôi lấy hết can đảm và quyết định tấn công cô ta. Phăng mải nghĩ. Đinh Đinh đột nhiên quay lại và nắm lấy tay tôi. Cười, khóc, bạn định làm gì? Không phải rõ ràng tôi sẽ làm gì sao? Hôm nay tao sẽ đánh mày. Mặc dù tao biết cây đào thật sự không mạnh như vậy, nhưng cũng muốn dùng cách này. Dũng cảm cho bản thân. Đinh Đinh nhíu mày nói. Bạn đang nói cái gì thế? Đừng giả vờ nữa, đồ quỷ nước. Tôi sẽ không làm thế cho ngươi. Hôm nay ta sẽ đánh ngươi bằng cành cây đào. Không cháy cũng phải khóc. Nhìn xem bạn đang cầm gì kìa. Còn có thể là gì nữa? Đương nhiên là đối phó với cây đào như bạn. Khi nói câu này, tôi vẫn còn một số điều không chắc chắn. Nhìn một cái cây đào trên tay, nhưng cái nhìn này lại bảo tôi hít một hơi khí lạnh. Cành cây đào vốn cầm trong tay biến thành liễu gai. Làm sao? Tôi rõ ràng là đến học viện văn học lấy cành cây đào. Làm sao có thể biến thành liễu gai? Bạn biết trường nông nghiệp, khu rừng nhỏ phía sau núi là gì? Là một ngôi mộ tập thể. Hơn nữa bạn cầm cũng là liễu. Đây không phải là cây đào, mà là liễu gai gợi hồn. Cầm trong tay sẽ thu hút âm khí. Nếu đánh vào người khác, sẽ dẫn đến một kẻ hung ác hơn. Đến lúc đó bạn sẽ bị ám ảnh bởi những giấc mơ. Ba hồn bảy phách không thể trở về vị trí. Thân thể sẽ bị ma quỷ chiếm cứ. Lời nói của Đình Đình thực sự làm tôi sợ. Nhưng nghĩ đến bạn thân, tôi vẫn còn nghi ngờ cô ta. Đình Đình dường như nhìn thấy suy nghĩ của tôi. Bạn nghĩ tôi là ma quỷ, phải không? Tất nhiên là không rồi. Mặc dù tôi không biết tại sao bạn lại nghi ngờ, nhưng tôi là con người. Làm sao có thể? Hôm nay khi bạn lấy sách của tôi, tay bạn đen hết rồi, và để lại dấu tay đen trên sách của tôi. Bạn nói cái này đi. Đừng sợ, tôi nói cho bạn biết, ký túc xá của chúng tôi của thật có đồ không sạch sẽ. Nghe lời này tôi sợ hãi liên tục đuổi lại. Đình Đình lại tiếp tục giải thích cho tôi. Người thật không phải là tôi. Tôi là người thay thế được hắn ta chọn. Hắn nói hắn là kẻ thay thế. Cái quái gì thế này? Sao tôi càng ngày càng không hiểu nữa. Đình Đình rất kiên nhẫn, sợ khóc. Bạn từ từ lắng nghe tôi. Mặc dù trong lòng tôi thật sự sợ hãi, nhưng bây giờ bị hắn nhìn chằm chằm tôi cũng không thoát được. Thế là tôi cố ý đến vị trí bên giường. Mặt trời chiếu sáng trên người mang theo một chút ấm áp, cũng làm cho tâm trạng của tôi bình tĩnh hơn rất nhiều. Nhưng không ngờ Đình Đình cũng đến bên cạnh tôi. Ánh mặt trời chiếu vào người hắn thì hắn không có chút gì bất thường. Theo lẽ thường, gặp mặt trời sẽ tan thành mây khói. Chẳng lẽ thật sự tôi hiểu lầm cô ta sao? Tiểu Xuân, không phải bạn muốn biết chuyện gì xảy ra với tay tôi sao? Tôi sẽ nói với bạn ngay bây giờ. Đêm đầu tiên của học kỳ này, tay tôi đột nhiên bị một thế lực kỳ lạ bắt được. Khi tôi thức dậy, tôi thấy lòng bàn tay hai tay bị đen. Lúc đầu tôi cũng không quan tâm, tưởng là vô tình chạm vào mới như vậy. Không ngờ thứ này lại càng nhiều. Di căn liên tục lan rộng ra ngoài, cho đến khi toàn bộ bàn tay chuyển sang màu đen, tôi mới nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Vậy, tôi nhanh chóng gọi điện thoại cho bà ngoại. Bà là thầy âm dương của làng. Sau khi tôi nói với bà tình hình của mình, bà nói tôi bị thủy ma quỷ chọn, sẽ trở thành người thay thế cho hắn ta. Vốn là bà ngoại tôi nói đến giúp tôi giải quyết, nhưng bà ấy bị bệnh nặng trước khi lên đường, sẽ mất một thời gian để đến đây. Nhưng bà đã cho tôi vài cách để cứu mạng tôi, bao gồm cả việc ngủ với một chiếc ong. Như vậy thủy quỷ sẽ không nhìn thấy tôi nữa. Sau khi nghe xong lời của Đình Đình, tôi vẫn không tin. Vì vậy hỏi Đình Đình, đêm hôm trước khi tôi đang ngủ, bạn kéo tôi làm gì? Chẳng phải là muốn hại tôi sao? Tôi đã cố tình đánh thức bạn vào ngày đó, bởi vì đêm đó tôi bị tiểu quỷ đánh thức. Tôi định đi vệ sinh, nhưng tôi thấy một bóng đen đang tiến lại gần bạn, cho nên ta mới tìm cớ nói muốn cùng bạn ngủ. Vì vậy, cô ấy không cố gắng làm tổn thương tôi đêm đó, mà là cứu tôi. Nghe cô ta nói vậy, trong lòng tôi càng rối loạn. Nếu Đình Đình không phải là ma quỷ, vậy ma quỷ thật sự là ai? Nhìn thấy những nghi ngờ trong trái tim tôi, Đình Đình lại mở miệng nói, thực ra trong lòng bạn đã có câu trả lời rồi, phải không? Tôi do dự một lát, mới chậm rãi nói ra một cái tên là bạn thân. Hắn cố tình dẫn tôi đến ngôi mộ tập thể, chính là để tôi mang về cây liễu chiêu hồn. Rõ ràng là cô ấy sợ không thể tìm thấy người thay thế trong thời gian hợp lệ. Vì vậy, cô ấy đã dẫn bạn đến một ngôi mộ tập thể. Hãy để bạn mang theo liễu gai để đánh tôi. Như vậy cả hai chúng ta đều sẽ bị ám khí. Nghe Đình Đình nói vậy, tôi cảm thấy hoảng sợ hơn. Vậy thì sao? Chúng ta không thể đối phó với hắn. Nếu không tôi cũng ngủ với chiếc ong mỗi đêm. Nhưng còn những người khác trong ký túc xá thì sao? Không thể để mọi người đều cầm ong được. Đừng nói là họ không biết. Tin thì coi như thật sự tin. Nước, một khi không tìm thấy người thay thế, hắn sẽ nổi điên, kéo tất cả chúng ta đi chôn cùng nhau.